theo chu kỳ thời tiết. Mỗi năm xuân lại về, người người mừng ăn Tết, nhưng chắc chỉ có những Tết xa xưa mới làm ta thương nhớ. Xin mời nghe tâm tình của thi sĩ Đoàn Văn Cử trong bài thơ Tết năm 1939 qua sự diễn đọc của Hương Cao. Bài số 3.6 Tết của Đoàn Văn Cử. Sáng hôm mồng một Tết, đèn nến thắp xong rồi, bà tôi ngồi trong ổ mặc áo đỏ cho tôi. Ông tôi vừa thức dậy, nằm ngó cổ trông ra. Trên ngọn cây đèn bóng, trời lất phất mưa xa. Giờ lâu chàng pháo chuột đi đẹp nổ trên hè, con gà màu đỏ chót sợ hãi chạy le te. Cây nêu trồng ngoài ngõ soi bóng dưới lòng ao, chùm khánh sành gặp gió kêu lính kính trên cao. Từ khi ông tôi mất, bà tôi đã qua đời. Tôi mỗi ngày mỗi lớn nên chẳng thấy gì vui. Tết đến tôi càng khổ, tôi nhớ bức tranh gà, chiếc phong bao dây đỏ, bánh pháo tép ba xu.